Có thể bạn đã nghe rất nhiều về quyết tâm xây dựng kênh đào của Campuchia. Và khi con kênh đào Phù Nam chưa xuất hiện trên bản đồ, dòng nước chưa thông đến Vịnh Thái Lan, thì Campuchia vẫn sẽ phụ thuộc vào Việt Nam để xuất và nhập khẩu hàng hóa. Cũng là một tuyến đường thủy. Câu chuyện đơn giản là như thế này. Campuchia thì không có bến cảng nước sâu nào có thể tiếp nhận những tàu container cỡ lớn từ các tuyến hàng hải quốc tế. Và cảng biển lớn nhất của Campuchia là cảng Sihanoukville. Nhưng mà khả năng tiếp cận những tàu lớn như đã nói thì rất hiếm, với độ sâu luồng tàu chỉ khoảng 8,5 m đến 9 m. So với các cảng tại Việt Nam thì cảng ở Việt Nam sâu hơn nhiều. Rồi thì khoảng cách từ Phnom Penh cho đến cảng Sihanoukville là khoảng 230 km, khiến cái việc vận chuyển hàng ngay trong lãnh thổ của Campuchia, vận chuyển hàng nội địa cũng tốn kém và cũng ít hiệu quả hơn so với việc đi đường thủy từ một nước khác vào, đó chính là Việt Nam. Và ngay cả khi đi đường bộ thì đường bộ ở Campuchia cũng thường xuyên bị xuống cấp, đặc biệt là trong mùa mưa. Còn nếu đi đường sắt thì sao? Đường sắt nối từ Phnom Penh đến Sihanoukville chỉ phục vụ một phần nhỏ hàng hóa và không thể cạnh tranh với đường thủy về chi phí và hiệu quả. Vậy thì họ đang cụ thể vận chuyển hàng hóa theo tuyến nào? Đó chính là tuyến từ thành phố lớn nhất của nước ta là thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố lớn nhất và quan trọng nhất của nước bạn là Phnom Penh. Ở đó, sông Mekong và những nhánh của sông Mekong chính là xương sống cho vận tải đường thủy khu vực này. Các tuyến đường thủy tự nhiên này thì không cần yêu cầu đầu tư lớn như là xây dựng đường bộ hay là đường sắt. Và đó là một ưu thế rất lớn của tự nhiên. Trước khi vận chuyển hàng hóa quy mô lớn như ngày nay thì những dòng nước cũng đã kết nối Việt Nam và Campuchia và cũng đi vào thi ca cả rồi. Ví dụ như dựng buồm chạy thẳng Nam Vang, làm thơ nhắn lại em khoan lấy chồng. Hoặc là nước dòng chảy thấy Nam Vang, mù u chín rụng bóng chàng biệt tăm. Đều nói đến buồm, đều nói đến dòng nước. Và Nam Vang ở đây chính là cách phiên âm thủ đô Phnom Penh của Campuchia. Nói Nam Vang chắc nhiều người nhớ đến món hủ tiếu Nam Vang là nhiều nhất. Và ngoài hủ tiếu Nam Vang thì cái tên này còn đi vào đời sống với những câu ca ở trên. Trong đó tàu Nam Vang ở đây là tàu vận chuyển hành khách, tàu vận chuyển hàng hóa từ khu vực đồng bằng sông Cửu Long của nước ta sang Nam Vang, chính là thủ đô Phnom Penh bây giờ. Còn trong thời kỳ hiện nay, tuyến vận tải đường thủy từ thành phố Hồ Chí Minh đến Phnom Penh không chỉ là một con đường vận chuyển hàng hóa đơn thuần mà chính là động mạch chủ của nền kinh tế Campuchia. Gọi là động mạch chủ có nghĩa là một ngày nào đó nó bị nghẽn lại thì nền kinh tế Campuchia có thể sẽ rơi vào trạng thái bị ngất. Với chiều dài khoảng 380 km, tuyến đường này giúp Campuchia, quốc gia không có cảng biển nước sâu, kết nối với các cảng biển quốc tế thông qua cửa ngõ Việt Nam. Hàng hóa từ khắp nơi trên thế giới như là châu Âu, Trung Quốc, Mỹ, Nhật Bản thường được tập kết tại các cảng lớn của Việt Nam như là cảng Cát Lái, thành phố Hồ Chí Minh hoặc là cảng Cái Mép, Thị Vải của Bà Rịa Vũng Tàu. Sau đó sẽ ngược theo dòng sông Mekong để đến với thủ đô Phnom Penh. Ở đây xin được lấy ví dụ đó là cảng Cát Lái, thành phố Hồ Chí Minh đóng vai trò như một trung tâm logistics khổng lồ. Trong khi đó thì ICD Phước Long chính là điểm gom hàng nội địa, nơi hàng hóa từ các tỉnh miền Tây được tập trung trước khi cũng được chuyển sang Campuchia. Cảng Cát Lái là một trong những cảng container lớn nhất không chỉ của Việt Nam mà còn của cả khu vực Đông Nam Á. Và nó nằm tại Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Cảng này đóng vai trò huyết mạch trong hệ thống logistics quốc gia và khu vực, xử lý phần lớn lượng hàng hóa xuất nhập khẩu của miền Nam nước ta. Và nếu mà tính cân đong đo đếm thì nó thuộc top 25 cảng container nhộn nhịp nhất ở trên thế giới. Cảng này có công suất rất lớn, có khả năng tiếp nhận và xử lý nhanh chóng, giúp tối ưu thời gian và giảm chi phí vận tải cho phía nước ta cũng như phía Campuchia. Nó không chỉ phục vụ Campuchia mà còn kết nối Campuchia với toàn bộ Đông Nam Á và toàn bộ thế giới. Campuchia cũng phải tận dụng cảng này để tham gia sâu hơn vào chuỗi cung ứng toàn cầu. Đó là đầu bên phía Việt Nam. Và cứ đi theo dòng nước ngược dòng Mekong sang đầu bên kia ở Campuchia, đó là cảng Phnom Penh, điểm cuối của hành trình này. Với công suất xử lý khoảng 2 triệu tấn một năm, cảng Phnom Penh đang ngày càng được mở rộng để có khả năng tiếp nhận thêm đến khoảng 3 triệu tấn một năm vào năm 2025. Tuy nhiên, cảng Phnom Penh cũng còn hạn chế về độ sâu của luồng lạch, chỉ khoảng 4 đến 6 mét, nên chỉ phù hợp với xà lan và tàu nhỏ mà thôi. Về chi tiết lộ trình xuất khẩu hàng hóa và nhập khẩu hàng hóa theo chiều Việt Nam Campuchia và Campuchia Việt Nam thì xuất phát từ các cảng tại thành phố Hồ Chí Minh, hàng hóa sẽ di chuyển qua sông Sài Gòn, sông Đồng Nai trước khi vào hệ thống của sông Mekong. Điểm nhấn của hành trình chính là sông Hậu hay còn gọi là sông Ba Sát, nơi các tàu thuyền sẽ vượt biên giới vào Campuchia
và tiếp tục hành trình trên sông Tonle Sap để đến với thủ đô Phnom Penh. Mỗi ngày có hàng chục xà lan chở container nối đuôi nhau di chuyển trên tuyến này, tạo ra một dòng chảy giao thương rất nhộn nhịp, đặc biệt trong mùa xuất khẩu nông sản. Theo tìm hiểu thì xà lan chở container nói chung là có nhiều loại, từ những loại cỡ nhỏ với sức chứa khoảng 20 cho đến 50 đơn vị container tiêu chuẩn, đến những loại lớn hơn có sức chứa gấp vài lần. Và một chiếc xà lan lớn có thể chở được khối lượng tương đương với từ 50 cho đến 100 chiếc xe tải chở container bình thường. Như vậy là áp lực trên hệ thống giao thông đường bộ đã được giảm hẳn. Tuy vậy so với đường bộ thì vận tải bằng xà lan thì thường mất nhiều thời gian hơn, bởi vì tốc độ trung bình nó chỉ khoảng 10 cho đến 15 km/h. Đi chậm nhưng mà đi chắc. Xà lan thì rất thích hợp cho những nước như là Việt Nam và Campuchia. Đây đều là những nước có mạng lưới sông ngòi chằng chịt và giao thông đường thủy phát triển. Tuy vậy, nó chỉ có thể hoạt động trên các tuyến sông lớn hoặc kênh đào và chắc chắn cần phải có bến cảng để bốc dỡ hàng, chứ không như những con tàu cỡ nhỏ bình thường. Và cái tuyến đường mà chúng ta đang đề cập đến thì được thiết kế phù hợp cho xà lan chở container cỡ lớn. Thời gian vận chuyển trung bình từ thành phố Hồ Chí Minh đến Phnom Penh là khoảng 3 cho đến 5 ngày, tùy thuộc vào thủ tục hải quan, và tất nhiên đi ở trên đường thủy thì cũng phụ thuộc rất nhiều vào điều kiện thời tiết. Những con số ấn tượng sau đây sẽ minh chứng cho tầm quan trọng của tuyến vận tải đường thủy thành phố Hồ Chí Minh Phnom Penh, có khi còn quan trọng hơn cả kênh đào của nước bạn. Hàng năm tuyến thành phố Hồ Chí Minh Phnom Penh xử lý khoảng từ 60 cho đến 70% tổng lượng hàng hóa nhập khẩu của cả đất nước Campuchia. Trong đó hàng hóa từ Việt Nam cũng chiếm một tỷ trọng lớn, gồm có xi măng khoảng 2 triệu tấn một năm, chiếm khoảng gần 1/3 tổng khối lượng hàng hóa vận chuyển. Phân bón cũng hơn 500.000 tấn một năm và nó được cung cấp cho nền nông nghiệp của Campuchia. Hàng tiêu dùng thì từ thực phẩm chế biến cho đến vật liệu xây dựng cho đến đồ điện tử cũng chiếm nhiều. Ngược lại thì Campuchia cũng sử dụng tuyến này để xuất khẩu nông sản. Khi mà nhập khẩu phân bón rồi nông nghiệp phát triển thì họ lại có gạo. Gạo Campuchia cũng xuất khẩu từ đây khoảng 1 triệu tấn một năm và phần lớn dành cho thị trường quốc tế. Một số mặt hàng nông nghiệp khác Campuchia cũng đang phát triển mạnh thời gian gần đây như là hạt điều và cao su, cũng đóng góp tương đối lớn vào kim ngạch xuất khẩu của Campuchia. Năm 2023, kim ngạch thương mại song phương giữa Việt Nam và Campuchia đạt khoảng 10 tỷ đô la Mỹ, thì trong đó phần lớn giao dịch liên quan đến tuyến đường thủy thành phố Hồ Chí Minh và Phnom Penh. Như vậy có thể thấy rằng Campuchia đã vận chuyển rất nhiều hàng hóa của mình qua đây, chắc chắn là nó phải có rất nhiều điểm lợi. Bởi vì điểm đặc biệt của tuyến này đó là chi phí vận chuyển thấp. Vận chuyển một container 20 feet từ thành phố Hồ Chí Minh đến Phnom Penh qua đường thủy chỉ tốn từ 200 cho đến 250 đô, tức là rẻ hơn 30 cho đến 50% so với vận tải đường bộ. Gọi container 20 feet nghe hơi phức tạp, nhưng đây là một trong những loại container cơ bản nhất và được sử dụng nhiều nhất. Bởi lẽ cái loại này thì thường dùng để đóng đủ các loại mặt hàng tiêu dùng thông dụng, từ hàng khô, hàng nặng đến không yêu cầu về mặt thể tích thì đều nhét vào cái container này được. Ví dụ như là gạo, như là các loại hạt, như các loại bột. Và đây cũng là những mặt hàng mà Campuchia hay nhập và hay xuất. Song cái gì cũng có hai mặt của nó. Dù đóng vai trò quan trọng thì tuyến thành phố Hồ Chí Minh Phnom Penh cũng phải đối mặt với một vài khó khăn. Ví dụ thủ tục hải quan giữa hai nước dù cũng đã được cải thiện nhiều nhưng cũng vẫn trung bình từ nửa ngày cho đến 1 ngày, gây chậm trễ trong mùa cao điểm. Bên cạnh đó, mùa nước nổi ở đồng bằng sông Cửu Long cũng làm thay đổi luồng lạch, còn vào mùa khô thì mực nước thấp và buộc tàu thuyền phải giảm tải trọng bởi vì rất là sợ chạm đáy. Nhìn thấy vấn đề này nên Campuchia đã tìm cách giải quyết sự phụ thuộc vào tuyến vận tải đường thủy qua Việt Nam bằng cách muốn xây dựng kênh đào Phù Nam do Trung Quốc tài trợ, nối trực tiếp thủ đô Phnom Penh với vịnh Thái Lan. Và câu chuyện kênh đào Phù Nam thì đã được nói đến quá nhiều lần rồi. Khi đó thì Campuchia hy vọng sẽ giảm tới 70% lượng hàng hóa trung chuyển qua Việt Nam. Tuy nhiên kênh đào này thì có quá nhiều vấn đề, từ câu chuyện Campuchia thiếu tiền cho đến tác động về môi trường, đặc biệt là nguy cơ thay đổi dòng chảy và ảnh hưởng đến hệ sinh thái vùng sông Mekong, trong đó có Việt Nam. Và trong lúc chờ, việc sử dụng sông Mekong để kết nối Phnom Penh với thành phố Hồ Chí Minh là giải pháp vừa kinh tế, vừa bền vững và cũng vừa quen thuộc nhất. Điều này không chỉ phù hợp với nhu cầu vận chuyển hàng hóa mà còn gắn chặt với đời sống kinh tế của cả khu vực đồng bằng sông Cửu Long tại Việt Nam. Như vậy có thể thấy, Campuchia phụ thuộc vào tuyến vận tải đường thủy thành phố Hồ Chí Minh Phnom Penh vì những lý do rất cơ bản và rất thực tế. Đó là chi phí thấp, một ưu thế rất lớn. Đó là hạ tầng nội địa hạn chế nên buộc phải sử dụng tuyến này, họ không có lựa chọn khác. Đó là việc Campuchia cũng không có cảng nước sâu để mà muốn làm gì thì làm.
Và có thể thấy tuyến vận tải thành phố Hồ Chí Minh Campuchia, cụ thể là Phnom Penh thì mang lại lợi ích song phương, cả Việt Nam cả Campuchia cùng nhau chia sẻ dòng chảy thương mại, kết nối các thị trường trong và ngoài khu vực. Trong tương lai, dù Campuchia có tìm cách giảm bớt sự phụ thuộc, tuyến đường thủy này vẫn sẽ giữ vai trò cực kỳ quan trọng trong nhiều năm tới. Và có một câu chuyện giả sử được đặt ra. Giả sử mà kênh đào của Campuchia vẫn hoàn thành như dự kiến, nhưng rồi sau đó Việt Nam hỗ trợ các đơn vị vận tải giảm chi phí tuyến thành phố Hồ Chí Minh Phnom Penh thì không hiểu lúc đó các doanh nghiệp xuất nhập khẩu của Campuchia sẽ lựa chọn tuyến nào đây. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.